A memory happens once. Sự gì Thiên Chúa kết hợp, loài người không được phân ly. Nguyện xin Chúa chúc phúc cho đoàn con. Sống chung con nguyện xin Chúa chúc phúc cho đoàn con hết mọi ngày trong đời sống chung con. Ôi vinh phúc cho người hằng sợ Chúa luôn, đường lối Chúa chính trực bền tâm rồi bước, nhiều công sức nay người được hướng thánh nhàn, ngàn muôn phúc nồng hạnh phúc dâng tràn. Nguyện xin Chúa chúc phúc cho đoàn con hết mọi ngày trong đời sống chung con. Vì lẽ đó, người nam lìa cha mẹ mình để gắn bó với vợ mình, và hai người sẽ thành một thân xác. Là hiền thế dịu dàng ở trong xa thương, cành ô liu đâm nhiều trời phúc đón đêm. Chúng ta đến đây để biết cô giấy nhau có bị ép buộc không? Thưa không. Thưa không. Chúng ta có hoàn toàn tự ý và tự do để kết hôn với nhau không? Thưa có. Thưa có. Khi vậy, bởi vì chúng ta đã thiết lập giao ước hôn nhân thánh thiện, các con hãy nắm tay nhau và nói lên sự ước thuận của chúng con trước mặt Thiên Chúa và Hội Thánh. Anh Francisco Xavier Hoàng Đình Quốc Huy nhận em Teresa Phạm Thị Ngọc Loan làm vợ của anh. Em Teresa Phạm Thị Ngọc Loan nhận anh Francisco Xavier Hoàng Đình Quốc Huy làm chồng của em. Và hứa giữ lòng chung thủy với em. Và hứa sẽ giữ lòng chung thủy với anh. Khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan. Khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu. Để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Để yêu thương và tôn trọng anh mọi ngày suốt đời em. Hết mọi ngày trong đời sống chung con. Bạn sẽ thấy châu con đầy đàn sung hơi, lòng hân hoan gia đình thật bao êm ấm. Nguyện xin Chúa em Teresa Phạm Thị Ngọc Loan xin em hãy nhận chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy của anh. Anh Francisco Xavier Hoàng Đình Quốc Huy xin anh hãy nhận chiếc nhẫn này làm dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy của em nhé. Trong đời sống chung con. Thank you.
giờ Thiên Chúa phúc cho những ai sống theo lời. Hiện thế trong xa cứ bạn như một thân nhỏ tốt tươi, nàng đem bao nhiêu hoan lạc với muôn trái thơm dịu chung quanh bạn, đàn con khôn ngoan xinh đẹp tựa như ô liu xanh dần, trời non đang lớn Chúa thương chở che phúc cho những ai tôn sơ Thiên Chúa, phúc cho những ai sống theo lời. Trong một đời bàn tay cũng lao tay bạn dài lâu xa hoa thơm nồng mừng cho Sion hương thi. Anh Francisco Xavier Hoàng Đình Quốc Huy nhận em Teresa Phạm Thị Ngọc Loan làm vợ của anh. Em Teresa Phạm Thị Ngọc Loan nhận anh Francisco Xavier Hoàng Đình Quốc Huy làm chồng của em và hứa giữ lòng chung thủy với em và hứa sẽ giữ lòng chung thủy với anh khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh, để yêu thương và tôn trọng anh mọi ngày suốt đời em. How do you do that with your eyes? You know it gets me every time. Swear I wish I could read your mind, 'cause I ask the same question every night. So just breathe, breathe in, breathe deep, you know that's all you need. I can't describe your eyes, but they're as blue as the sea. Your heart, it beats in perfect time with me. Baby, you know that I want mine. If we get no rest till the sunrise, until you make me fall in love again as light shows your face, I can never be the same. I plan to love you all my life. What would I do without your eyes? The way they look at me and mine. And when your smile creates that dimple, I tend to be used as your pillow. So just breathe, breathe in, release, you know that's all you need. I can't describe your eyes, but when they're looking at me, my heart, it beats and I can't seem to dream. Baby, you know that I won't mind. Bạn bè, con cháu đến từ rất là xa, từ Hà Nội, Sài Gòn, Long An cùng vì tình thương với chúng con đến đây để chia vui với gia đình chúng con. Đây là một cái dấu ấn đặc biệt mà hai con cháu chúng tôi sẽ phải ghi nhận cái tấm lòng của anh cha cùng như quý vị đã dành cho đôi trẻ.
Down in five, the smell of your perfume is floating down the stairs. You're fixing up your hair like you do. I know that I'll be a mess the second that I see you. You won't be surprised, it happens every time, it's nothing new. It's always on a night like tonight. I thank God you can read my mind. Cause when you look at me with those eyes, I'm speechless. Đã đặt lời mời đến để cùng chia sẻ ngày vui thành nhân của hai con cháu của tôi hôm nay. Cause watching you is all that I can do. And I'm speechless. You already know that you're my weakness. After all this time, I'm just as nervous. Every time you walk into the room, I'm speechless. It started when you said hello. Just did something to me. And I've been in a daze ever since the day that we met. You take the breath out of my lungs, can't even fight it. And all of the words out of my mouth without even trying. And I'm speechless. Staring at you standing there in that dress. What it's doing to me ain't a secret. Cause watching you is all that I can do. And I'm speechless. You already know that you're my weakness. After all this time, I'm just as nervous. Every time you walk into the room, I'm speechless. Yeah, yeah. It's always on a night like tonight. I thank God you can read my mind. Speechless, standing there in that dress. Girl, listen, it ain't a secret. Daniel Spires, so I see you is all that I can do. I'm speechless. You already know that you're my weakness. After all this time, I'm just as nervous. Every time you walk into the